Cà phê chồn, một loại cà phê không chỉ nổi tiếng về hương vị độc đáo mà còn ẩn chứa một câu chuyện lịch sử hấp dẫn và những tranh cãi đạo đức sâu sắc. Xuất phát từ những cánh rừng nhiệt đới của Indonesia, cà phê chồn đã trở thành biểu tượng của sự xa xỉ và độc đáo trong thế giới cà phê. Hãy cùng chúng tôi khám phá chi tiết về hành trình kỳ diệu và phức tạp của loại cà phê trứ danh này. Câu chuyện về cà phê chồn bắt đầu từ thời kỳ thuộc địa của Hà Lan tại Indonesia vào thế kỷ 18 và 19. Khi người Hà Lan thiết lập các đồn điền trồng cà phê Arabica trên các đảo Java và Sumatra, người dân bản địa bị cấm hái những quả cà phê cho riêng mình. Trong hoàn cảnh đó, họ đã quan sát thấy những con cầy hương châu Á, Paradoxus hermaphroditii, hay còn gọi là lúc quắc, thường xuyên ăn những quả cà phê chín mọng. Điều thú vị là chúng không tiêu hóa được hạt cà phê mà thải ra nguyên vẹn cùng với phân. Người dân địa phương đã thu thập những hạt cà phê này, làm sạch và rang chúng để sử dụng. Hương vị đặc biệt của loại cà phê này nhanh chóng lan truyền, thậm chí đến tai những chủ đồn điền người Hà Lan, và cà phê chồn ra đời từ đó. Tên gọi cà phê chồn xuất phát từ tiếng Việt, tương đương với Kopi Luwak trong tiếng Indonesia, đều chỉ loại cà phê có nguồn gốc từ quá trình tiêu hóa của loài cầy hương. Quy trình sản xuất cà phê chồn là yếu tố tạo nên sự độc đáo và tranh cãi của nó. Những con cầy hương, sống trong tự nhiên hoặc được nuôi nhốt, sẽ được cho ăn những quả cà phê chín. Chúng có xu hướng chọn những quả cà phê có chất lượng tốt nhất. Sau khi ăn, phần thịt quả sẽ được tiêu hóa, nhưng hạt cà phê bên trong vẫn còn nguyên vẹn, được bao bọc bởi lớp màng nhầy. Trong quá trình tiêu hóa kéo dài khoảng 12 tiếng, các enzyme protein trong dạ dày và ruột của cầy hương tác động lên hạt cà phê. Các nhà khoa học cho rằng chính quá trình này đã làm thay đổi protein và peptide trong hạt cà phê, góp phần tạo nên hương vị đặc trưng của cà phê chồn. Sau khi được thải ra, những hạt cà phê sẽ được thu thập thủ công, rửa sạch nhiều lần để loại bỏ hoàn toàn lớp phân và lớp màng nhầy bên ngoài. Quá trình làm sạch này vô cùng quan trọng để đảm bảo vệ sinh và chất lượng của sản phẩm cuối cùng. Tiếp theo, hạt cà phê sẽ được phơi khô dưới ánh nắng mặt trời hoặc bằng máy sấy ở nhiệt độ thích hợp để giảm độ ẩm. Cuối cùng, chúng sẽ được rang và xay trước khi pha chế. Hương vị của cà phê chồn rất đa dạng và thường được mô tả là ít đắng hơn so với các loại cà phê thông thường. Có vị ngọt nhẹ nhàng, mượt mà và phức tạp, với các nốt hương của sô-cô-la, caramel, và đôi khi có cả hương trái cây hoặc đất. Tuy nhiên, điều quan trọng cần lưu ý là hương vị của cà phê chồn chịu ảnh hưởng lớn bởi nhiều yếu tố, bao gồm loại cà phê, chế độ ăn và môi trường sống của cầy hương, cũng như quy trình sau thu hoạch. Do sự khác biệt lớn giữa các nguồn và quy trình sản xuất, hương vị của cà phê chồn có thể rất khác nhau. Sự nổi tiếng và giá trị cao của cà phê chồn đã dẫn đến sự gia tăng các trang trại nuôi nhốt cầy hương để sản xuất cà phê. Tuy nhiên, nhiều tổ chức bảo vệ động vật đã lên tiếng về điều kiện sống tồi tệ của cầy hương trong các trang trại này. Chúng thường bị nuôi nhốt trong lồng chật hẹp, chế độ ăn uống không phù hợp và thiếu sự chăm sóc y tế cần thiết. Các nhà phê bình cho rằng việc nuôi nhốt cầy hương chỉ vì mục đích sản xuất cà phê chồn là vô nhân đạo và gây ra nhiều đau khổ cho động vật. Họ khuyến khích người tiêu dùng nên lựa chọn cà phê chồn có nguồn gốc từ cầy hương hoang dã, mặc dù loại này thường hiếm và khó kiểm chứng hơn.
Với giá thành rất cao, cà phê chồn trở thành một trong những loại cà phê dễ bị làm giả nhất trên thế giới. Nhiều sản phẩm được bán trên thị trường dưới tên cà phê chồn thực chất là cà phê thông thường được trộn lẫn hoặc thậm chí là cà phê giả hoàn toàn. Để đảm bảo tính xác thực, người tiêu dùng nên mua cà phê chồn từ các nhà cung cấp uy tín, có chứng nhận rõ ràng về nguồn gốc và quy trình sản xuất. Tuy nhiên, ngay cả với những chứng nhận này, việc xác minh nguồn gốc 100% từ cày hương hoang dã vẫn là một thách thức lớn. Các nghiên cứu khoa học đã cố gắng phân tích thành phần hóa học của cà phê chồn để hiểu rõ hơn về nguồn gốc hương vị đặc trưng của nó. Một số nghiên cứu cho thấy rằng quá trình tiêu hóa trong dạ dày cày hương có thể làm giảm độ axit và tạo ra một số axit amin tự do, góp phần vào hương vị mượt mà và ít đắng của cà phê. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều tranh luận về mức độ ảnh hưởng thực sự của quá trình này đến hương vị cuối cùng. Cà phê chồn là một loại cà phê độc đáo với một lịch sử hấp dẫn và một quy trình sản xuất đặc biệt, liên quan đến loài cày hương châu Á. Hương vị của nó, mặc dù chịu nhiều yếu tố ảnh hưởng, vẫn được đánh giá cao bởi sự mượt mà và phức tạp. Tuy nhiên, việc sản xuất cà phê chồn cũng đặt ra những vấn đề đạo đức nghiêm trọng về phúc lợi động vật và vấn nạn hàng giả. Khi thưởng thức cà phê chồn, chúng ta không chỉ trải nghiệm một tách cà phê đặc biệt mà còn đối diện với những câu hỏi về nguồn gốc, đạo đức và tính xác thực của sản phẩm. Việc lựa chọn cà phê chồn một cách có trách nhiệm, ưu tiên các nguồn cung cấp minh bạch và bảo vệ động vật là điều mà người tiêu dùng ngày càng quan tâm. Hy vọng rằng, qua bài khám phá chi tiết này, quý vị đã có cái nhìn sâu sắc hơn về cà phê chồn và những khía cạnh phức tạp xung quanh nó. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi.